Hiệu ứng hào quang là một sự thiên vị nhận thức, ảnh hưởng đến cách mọi người nhận thức và đánh giá người khác. Những đặc điểm được xếp hạng cao sẽ kéo theo nhiều đặc điểm khác cũng tăng hạng theo. Ngược lại, đặc điểm được xếp hạng thấp cũng kéo theo nhiều đặc điểm thấp hơn. Hiệu ứng hào quang tạo ra ấn tượng đặc biệt, bao quanh một nhận định mà ta cho nó là đúng đắn. Đây là dấu hiệu cho biết ta cũng chịu sự chi phối của sức hấp dẫn. 1, 2, 3, 4. Gốc và lịch sử của thuật ngữ. Hiệu ứng hào quang, hay còn gọi là halo effect, là một khái niệm tâm lý được phát hiện lần đầu tiên bởi nhà tâm lý học Edward vào năm 1920. Trong nghiên cứu của mình, Edward đã tiến hành một thí nghiệm với các sĩ quan quân đội, yêu cầu họ đánh giá phẩm chất của cấp dưới dựa trên ấn tượng ban đầu. Kết quả cho thấy rằng, những sĩ quan có xu hướng cho rằng những người lính có ngoại hình ưa nhìn thì cũng thông minh và có khả năng lãnh đạo tốt hơn, mặc dù họ chưa có đủ thông tin để đưa ra đánh giá chính xác. Khái niệm về hiệu ứng hào quang. Hiệu ứng hào quang là một hiện tượng tâm lý, trong đó ấn tượng tích cực hoặc tiêu cực về một đặc điểm của một người hoặc một sự vật sẽ ảnh hưởng đến cách bạn đánh giá các đặc điểm khác của người đó. Nói cách khác, nếu một người có một đặc điểm nổi bật nào đó gây ấn tượng tốt, chúng ta có xu hướng đánh giá các đặc điểm khác của người đó cũng theo hướng tích cực và ngược lại. Ví dụ về hiệu ứng hào quang. Nếu ai đó được coi là hấp dẫn, họ cũng có thể được coi là thông minh hơn, tốt bụng hơn và có năng lực hơn, mặc dù không có mối tương quan trực tiếp giữa ngoại hình và những điều này. Cấp trên thường đánh giá cao nhân viên ở sự nhiệt tình, năng nổ làm việc, và rồi dù bạn có thiếu đi một chút kiến thức hay kỹ năng thì cũng chẳng sao cả. Đánh giá hiệu suất làm việc của bạn vẫn luôn tốt. Khi một thương hiệu đã xây dựng được danh tiếng tốt với một sản phẩm cụ thể, như Coca-Cola với nước ngọt, người tiêu dùng sẽ dễ dàng chấp nhận các sản phẩm mới từ thương hiệu này như nước uống thể thao hay nước khoáng, với niềm tin rằng chúng cũng sẽ tốt như sản phẩm gốc. Trong các mối quan hệ cá nhân, ấn tượng ban đầu thường định hình cách chúng ta cảm nhận về một người, ngay cả khi chưa thực sự hiểu rõ về họ. Chẳng hạn như khi bạn mới gặp gỡ ai đó, nếu họ gây ấn tượng tốt ban đầu bằng sự thân thiện và hài hước, chúng ta có thể dễ dàng tin rằng họ cũng có những phẩm chất tích cực khác như chân thành, thông minh hoặc đáng tin cậy. Ngược lại, nếu ấn tượng đầu tiên là tiêu cực, chẳng hạn như họ tỏ ra lạnh lùng hoặc khó chịu, chúng ta có xu hướng đánh giá các đặc điểm khác của họ theo hướng tiêu cực, ngay cả khi điều đó không chính xác. Tác động của hiệu ứng hào quang đến quá trình ra quyết định. Những ấn tượng ban đầu có thể vô tình định hình cách chúng ta đưa ra quyết định, từ công việc đến các mối quan hệ cá nhân. Hiệu ứng hào quang chính là yếu tố đứng sau những đánh giá này. Vậy nó ảnh hưởng như thế nào đến quá trình ra quyết định của chúng ta? Ảnh hưởng tích cực. Xây dựng niềm tin. Khi ai đó tạo ra một ấn tượng ban đầu tốt như có phong thái tự tin hoặc thân thiện, người khác sẽ có xu hướng tin tưởng họ hơn. Điều này đặc biệt quan trọng trong công việc hoặc khi gặp gỡ khách hàng lần đầu, giúp xây dựng mối quan hệ dễ dàng hơn. Thúc đẩy động lực và tinh thần làm việc. Trong môi trường làm việc, khi một nhân viên có thành tích nổi bật, họ có thể được đánh giá cao hơn ở các khía cạnh khác như tinh thần làm việc hoặc sự cống hiến. Điều này có thể thúc đẩy họ tiếp tục nỗ lực, tạo ra môi trường làm việc tích cực và năng động. Tăng cường hiệu quả quảng cáo. Người tiêu dùng ngày nay càng quan tâm đến giá trị mà một thương hiệu mang lại, không chỉ ở sản phẩm mà còn ở những đóng góp cho xã hội. Khi doanh nghiệp tích cực tham gia vào các hoạt động cộng đồng, họ sẽ thu hút được sự ủng hộ từ khách hàng, đặc biệt là những người có ý thức xã hội cao. Theo nghiên cứu, khách hàng có xu hướng trung thành hơn với những thương hiệu mà họ cảm thấy chia sẻ giá trị và trách nhiệm tương tự. Ảnh hưởng tiêu cực. Mặc dù có những tác động tích cực, hiệu ứng hào quang cũng có thể gây ra những đánh giá thiếu chính xác và tiêu cực nếu ấn tượng ban đầu không tốt. Một số ảnh hưởng tiêu cực của hiệu ứng này bao gồm đánh giá sai về năng lực. Trong tuyển dụng, nếu ứng viên gây ấn tượng ban đầu không tốt, chẳng hạn như vì trang phục hoặc một cử chỉ thiếu tự tin, nhà tuyển dụng có thể đánh giá họ thấp hơn về năng lực, ngay cả khi những kỹ năng và kinh nghiệm thực tế của họ là tốt. Điều này có thể dẫn đến việc bỏ lỡ những ứng viên tiềm năng. Kéo theo sự kỳ thị hoặc định kiến. Khi một người bị ấn tượng xấu từ ban đầu, ví dụ như vì phong cách ăn mặc hay cách nói chuyện, các đánh giá sau đó cũng dễ bị ảnh hưởng theo hướng tiêu cực. Điều này có thể dẫn đến việc hình thành các định kiến không công bằng và làm giảm khả năng hợp tác giữa các bên. Hiểu nhầm sản phẩm hoặc dịch vụ. Hiệu ứng hào quang cũng có thể khiến người tiêu dùng đánh giá cao một sản phẩm hoặc thương hiệu không dựa trên chất lượng thực tế, mà chỉ dựa trên hình ảnh hoặc đại sứ thương hiệu. Điều này có thể dẫn đến sự thất vọng khi trải nghiệm thực tế không đáp ứng được kỳ vọng. Vì vậy, khi cố gắng đánh giá một ai đó, có lẽ ta nên cân nhắc xem ấn tượng chung của ta về họ có thể ảnh hưởng như thế nào đến đánh giá về các đặc điểm khác. Mặc dù nhận thức được hiệu ứng hào quang, nhưng không thể tránh khỏi ảnh hưởng của nó đối với nhận thức và quyết định của chúng ta. Đây chỉ là một trong nhiều thành kiến tạo điều kiện cho các quyết định vội vàng và sai lầm trong phán đoán. Nếu bạn danh chúng tôi, thì những tin tức này sẽ khiến bạn cảm thấy thế giới rất thú vị và kỳ bí. Kiến thức sẽ là vô tận như chúng ta tìm hiểu mỗi ngày. Hãy theo dõi Góc Khám Phá để cùng khám phá những kiến thức thú vị nhé. Ngoài ra, bằng cách đăng ký, bạn đang hỗ trợ rất nhiều cho kênh của chúng tôi. Cảm ơn vì đã theo dõi.